Cả nhà sẽ không tin những gì sắp xảy ra với mèo tại Trung Quốc đâu. Một hành trình văn hóa, ẩm thực đầy bất ngờ. Một Trung Quốc hiện đại xịn sò khỏi bàn. Nhưng cũng là nơi bạn có thể lạc trong khu phố cổ hàng trăm tuổi, rồi gọi xe tự lái chỉ bằng một cái chạm tay. Và đồ ăn á, không hề khó nuốt đâu mà là ngon bá cháy luôn nha cả nhà. Follow mèo liền kẻo đỡ. Cả nhà đã sẵn sàng chưa? Đi khám phá Trung Quốc với mèo thôi. Hai mọi người, lại là mèo đói bụng đây. Đã lâu lắm rồi không gặp cả nhà. Hôm nay là một ngày đẹp trời, là một trong những ngày đầu năm của năm 2025. Mèo sẽ có một chuyến hành trình đến Trung Quốc, một quốc gia như mọi người cũng biết là có một nền văn hóa rất là sâu sắc, lịch sử lâu đời. Mèo sẽ đi qua 5 thành phố lớn, đó là Thành Đô nè, Nam Kinh nè, Tô Châu, Hàng Châu và Thượng Hải. Mỗi thành phố sẽ có một cái nét đặc trưng riêng, là mèo nghĩ sẽ đem lại cho mèo những trải nghiệm mà không thể nào quên được luôn. Trung Quốc là một trong những quốc gia có chiều sâu về văn hóa rất là rõ rệt, từ những lễ hội truyền thống, những di tích lịch sử cho đến những câu chuyện dân gian rất là thú vị luôn. Mèo rất là mong muốn được tìm hiểu về văn hóa và con người của Trung Hoa, và đặc biệt là được thưởng thức các món ăn cay xé lưỡi mà mèo chỉ được nhìn thấy các anh chị review trước đó thôi. Đi lên máy bay với mèo thôi. Hôm nay mèo bay hãng hàng không Sichuan Airlines, bay thẳng từ Hồ Chí Minh đến Thành Đô. Giá là 2.500.000 luôn cả hành lý ký gửi. Trên máy bay còn có cả suất ăn trưa, cũng ngon nha cả nhà. Thành phố đầu tiên mèo khám phá chính là Thành Đô, là thủ phủ và cũng là thành phố lớn nhất của tỉnh Tứ Xuyên. Khi mọi người đáp chuyến bay đầu tiên đến Trung Quốc thì mọi người phải điền tờ khai ở sân bay nha, dễ lắm đừng lo. Mèo sẽ đi tàu điện từ sân bay Thiên Phủ về trung tâm thành phố mất khoảng 45 phút. Mèo thấy thì tàu rất là sạch sẽ luôn. Này là quang cảnh vùng ven của thành phố, nhưng mà nhìn cơ sở hạ tầng và giao thông thì cả nhà thấy là rất là xịn sò nha. Những cánh đồng hoa vàng này là hoa cải dầu nha cả nhà. Người Trung rất thích sử dụng dầu hạt cải này luôn. Chào mừng mọi người đến với Thành Đô nha. Đây là khách sạn của mèo ở Thành Đô. Tên như này là khỏi đọc luôn nha. Tên quốc tế mèo để phía dưới nha, ngay trung tâm luôn. Một đêm chỉ 650.000 tiền Việt mình thôi. Rộng rãi, mát mẻ, sạch sẽ nha cả nhà. Sau một hồi mà mèo vật lộn với tàu điện thì đã về được khách sạn rồi nè mọi người. Giờ mèo sẽ dắt mọi người đi phố đi bộ Chunxi, cũng là một cái phố nổi tiếng ở Thành Đô. Và sau đó mèo sẽ quyết định đi ăn lẩu. Tại vì mình cũng được một người bạn địa phương chỉ cho, nghe nói là ngon lắm nên là mình sẽ đi thử. Thời tiết ở đây á mọi người, chắc là lạnh gấp đôi Đà Lạt luôn á, nên là mở cái vòi nước lên á mình cũng thấy rén rén, nên là làm ào ào xong rồi chạy vô. Và thôi mình quyết định sẽ đi ăn luôn, tại vì cũng đói bụng lắm rồi. Nhưng mà trước khi đi ăn thì mèo sẽ đi ra phố đi bộ trước, xong rồi mình sẽ đi đến quán ăn sau nha. Mèo đi dịp đầu năm, còn lạnh và cây chưa ra lá nữa nên là nhìn rất là thẫn thờ luôn. Cả nhà có thấy mèo giống cô gái Hàn Quốc không? Mọi người ơi, đây là phố đi bộ Chunxi nha. Mọi người có thấy gấu trúc ở đằng trước không? Quên. Và mọi người có thấy con gấu trúc ở đằng sau không? Đường Chunxi, còn gọi là đường Xuân Hy,
là một trong những khu phố thương mại sầm uất nhất tại thành đô Trung Quốc. Đi với mèo mày sẽ dẫn mọi người đi xem mông gấu trúc nha. Tọa lạc tại trung tâm thành phố, con đường này được thành lập từ năm 1924 và đã trở thành biểu tượng thương mại của thành đô. Thời tiết siêu lạnh luôn nha mọi người. Trời ơi. Mình mới mở khẩu trang ra thôi mà đã thấy sụt sùi cái mũi rồi. Có bà cụ bán gấu trúc này cả nhà, nhìn cưng ha. Dòng người bốn phương tứ hướng luôn ha, quá là đông đen luôn. Đây mọi người ơi, mông gấu trúc nè mọi người. Đây là biểu tượng của thành đô á, mà mình thấy là ai đến thành đô cũng phải check in với em. Tòa nhà IFS với hơn 700 cửa hàng, đường Chunxi đáp ứng mọi nhu cầu mua sắm từ các thương hiệu cao cấp đến bình dân. Du khách có thể tìm thấy các sản phẩm thời trang, mỹ phẩm, phụ kiện, đặc biệt là những món đồ liên quan đến gấu trúc, biểu tượng của Tứ Xuyên. Không chỉ là thiên đường mua sắm, đường Chunxi còn là điểm đến ẩm thực hấp dẫn. Du khách có thể thưởng thức các món ăn đường phố đậm chất Tứ Xuyên tại các quán ăn dọc các con phố. Đồ ăn ở đây nhiều ê hề luôn cả nhà. Này là kẹo hồ lô mình thấy trên phim này mọi người. Còn đây là bánh tiramisu gấu trúc. Còn đây là đồ ăn vặt vị cay Tứ Xuyên. Nhìn cô nhân viên vệ sinh này yêu đời ghê chưa. Giờ đói bụng rồi, cả nhà đi ăn lẩu với mèo nha, cũng nằm ngay trên phố luôn. Ở đây có một xe bán mứt dạo. Thì bên này á, mình thấy 1 ký thì chỉ có 6 lạng thôi cả nhà. Nên là mèo thấy giá sẽ cao hơn ở bên Việt Nam mình nha. Đây là tiệm lẩu mèo được giới thiệu nè. Tên quốc tế mèo để ở phía dưới cho mọi người cùng tham khảo nha. Xếp hàng còn đông hơn ở Hai Di Lao bên Việt Nam mình nữa. Không gian quán thì nhìn giản dị thôi nhưng mà đông vui náo nhiệt lắm cả nhà ơi. Mèo bóc số xong người ta hẹn 3 tiếng nữa quay lại ăn. Nghe xong muốn xỉu luôn, nên thôi đành lỡ hẹn. Mèo sẽ qua một brand khác cũng được bạn của mèo recommend luôn, cũng ở gần đó. Trước tiệm có một chị gái đang múa truyền thống. Đây là một hình thức mà mèo thấy là thu hút sự chú ý đến cửa hàng và thường xuyên được các hàng quán tổ chức.
Đây cả nhà ơi, tiệm này mèo để tên phía dưới nha. Không gian thì được bày trí cổ điển, đầu tư hình ảnh hơn và cũng không cần chờ như ở quán bên kia nha cả nhà. Giá cả mèo thấy cũng bằng nhau à. Trong cửa hàng còn có bán thêm các mặt hàng đồ khô, gia vị lẩu mang về nữa nè. Loại này chắc là dành cho khách du lịch nè cả nhà. Đóng gói hút chân không, nhìn rất là sạch sẽ, mang lên máy bay thoải mái luôn. Lẩu của mèo đã có đây này mọi người. Hôm nay thì mèo chọn nước lẩu làm vị này là vị truyền thống và một cái là vị cà chua á. Mà cái này á, nhưng mèo thấy lúc nãy người ta đem ra rất là nhiều bơ và cái dầu ớt hay sao á, mà còn cả một đống tiêu với lại ớt trái nữa. Cái này chắc là chị có thể thử thôi chứ không có ăn được nước lẩu. Nhìn mèo thấy thì nó hơi bị dầu quá. Mèo có gọi đây là một phần bò dách này mọi người. Còn đây là thanh long bò và một phần bò được tẩm gia vị rồi. Còn đây là tàu hũ ki cuộn rong biển. Đây là nước chấm của mèo này và một phần rau tổng hợp. Thử nước lẩu. Hy vọng là nó sẽ vừa ăn và hợp với khẩu vị của mèo. Cái vị lẩu cà chua này dễ ăn này mọi người. Mèo cảm giác trong này là bơ và dầu rất là nhiều. Cái vị ớt cay ngon, nhưng mà cái này chắc là chỉ để nhúng thịt thôi á mọi người. Còn mình sẽ ăn cái nước lẩu là ăn với nước cà chua này. Bây giờ mèo sẽ nhúng thử cái bò dách trước đi. Trời ơi. Mèo sẽ thử ăn vị nước lẩu truyền thống này nha. Tại vì mèo cũng ăn cay được á, nên là khi ăn vào thì thấy cũng không quá là khó ăn lắm. Bây giờ mèo sẽ nhúng nước lẩu bên này. Trong lẩu cà chua sẽ có một cái phần trứng chiên á mọi người, cũng rất là to, chắc 2 quả. Đây này mọi người. Rồi này nó giòn giòn, nó sực sực đó mọi người. Vậy nó cũng hay lạ lạ lắm. Mình sẽ chấm. Mình thấy là cái gia vị nó vừa ăn á, và bò cũng cảm giác là tươi á mọi người. Gia vị tẩm ướp này chắc là gia vị tứ xuyên mọi người. Nó ăn nó có cái vị gì nó rất là đặc biệt luôn. Không có bị dai quá mọi người. Cái thanh long này nó giòn ngon rồi tươi và không có bị dai nữa mọi người. Đây là nước chấm này mọi người. Đây nó có tương đậu phộng, một ít hạt xiên tiêu, hành lá và ớt.
và tỏi. Cái vị tương này ăn với thịt nó kiểu béo béo nhiều á mọi người. Mọi người ơi, nếu mà mọi người đến Thành Đô á, thì mình nghĩ là cái quán lẩu này á, thì nhất định mọi người phải ghé thử nha. Mèo thấy lần đầu tiên Mèo ăn nhưng mà cũng rất hợp khẩu vị á. Đây là lần đầu tiên Mèo ăn lẩu Tứ Xuyên ở tỉnh Tứ Xuyên mà Mèo thấy rất là hợp với khẩu vị của Mèo luôn. Vị này Mèo nghĩ chắc là vị lẩu Tứ Xuyên chính gốc rồi đó. Còn cái này nó hơi cay một xíu thôi nhưng mà ăn nó cũng vừa kiểu như là nó cuốn. Cái vị lẩu truyền thống này thì Mèo chỉ để nhúng bò thôi, Mèo không ăn kèm với bún phở gì hết. Còn cái nước lẩu cà chua thì ngon, thấy rất là hợp với khẩu vị người Việt Nam luôn á. Mèo nghĩ là vậy. Hôm nay Mèo gọi hết khoảng hơn 700.000 thôi, nhưng mà Mèo thấy là cái chi phí ăn lẩu như thế này dành cho 2 người thì rất là hợp lý và cũng vừa túi tiền đó mọi người. Theo cảm nhận cá nhân của Mèo á, Mèo sẽ chấm cái tiệm lẩu này là 8/10 nha. Mọi người nếu mà đến Thành Đô thì nhất định phải ghé thử cái tiệm lẩu này nha. Mèo sẽ để địa chỉ ở dưới video cho mọi người tham khảo. Còn bây giờ Mèo sẽ dẫn mọi người đi tham quan cầu An Xuân. Cầu An Xuân còn gọi là An Thuận là một cây cầu nổi tiếng tại Thành Đô, bắc qua sông Tấn Giang. Cây cầu này mang đậm phong cách kiến trúc thời Minh và Thanh. Lan can cầu được chạm khắc tinh xảo với các họa tiết như mai lan trúc cúc, biểu tượng của văn hóa dân gian Trung Hoa. Hai bên cầu có các cổng vòm cổ kính với tường đỏ và mái ngói xanh, tạo nên vẻ đẹp truyền thống. Cầu An Thuận ban đầu được xây dựng vào năm 1680 và từng là trung tâm thương mại quan trọng của Trung Quốc cổ đại. Với lịch sử phong phú và vẻ đẹp kiến trúc độc đáo, cầu An Thuận là điểm tham quan không thể bỏ qua khi đến Thành Đô. Nơi đây không chỉ mang lại trải nghiệm văn hóa mà còn giúp du khách hiểu thêm về sự phát triển và thay đổi của thành phố qua các thời kỳ. Mèo đã về tới khách sạn rồi nè mọi người. Đây là đêm đầu tiên Mèo ở Thành Đô. Thì buổi trưa thì không khí nó cũng là dạng dễ chịu, bình thường thôi. Nhưng mà đến tối thì kiểu mà lạnh dữ dội luôn á, rất là khó chịu. Nhưng mà may mắn một điều là mình về phòng mình và phòng mình có máy sưởi á, nên là cũng ấm và dễ chịu hơn. Ngày mai Mèo sẽ dẫn mọi người đi xem quốc bảo của Trung Quốc, cũng là một biểu tượng của Thành Đô. Video hôm nay Mèo xin kết thúc tại đây nha. Nếu mọi người yêu thích video của Mèo thì cho Mèo một like và một subscribe nha. Tạm biệt mọi người. Chi phí ngày hôm nay cho 2 người: SIM điện thoại 2 cái 129 tệ, tàu điện 30 tệ, lẩu Tứ Xuyên 200 tệ, taxi 28 tệ, khách sạn 175 tệ, tổng cộng 562 tệ, khoảng 2 triệu tiền Việt Nam. Mọi người nhớ đón xem video tiếp theo của Mèo nha. Bye bye.